Xin kính chào quý bà con, quý anh chị và các bạn đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Sáng ngày 20 tháng 4 năm 2026, chúng tôi xin gửi đến bà con bản tin nhận định nhanh về thị trường cà phê, với những cập nhật mới nhất và góc nhìn phân tích thực tế. Những ngày cuối tuần, thị trường cà phê đang cho thấy dấu hiệu chuyển biến tích cực sau giai đoạn chững lại trước đó. Trên thị trường quốc tế, giá cà phê Robusta sàn London kết thúc phiên gần nhất quanh mức 3.388 đô la mỗi tấn. Mặc dù chưa có biến động mạnh do thị trường đang tạm nghỉ cuối tuần, nhưng xu hướng chung cho thấy áp lực giảm không còn lớn. Dưới góc độ phân tích, đây là giai đoạn tích lũy cần thiết sau những phiên điều chỉnh trước đó. Thị trường đang chờ tín hiệu mới khi bước vào phiên giao dịch đầu tuần, và khả năng cao lực mua sẽ quay trở lại. Ở trong nước, giá cà phê nhân xô đã bắt đầu xuất hiện tín hiệu tăng nhẹ trong phiên trưa. Diễn biến này cho thấy tâm lý thị trường đang dần cải thiện, đặc biệt khi nhiều đại lý và kho hàng bắt đầu nâng giá thu mua trở lại. Đáng chú ý, khu vực miền Đông Nam Bộ vẫn là vùng có mức giá cao hơn so với mặt bằng chung. Đồng Nai, Bình Dương và Bình Phước duy trì quanh mức 86.600 đồng mỗi ký. Trong khi một số kho tại thành phố Hồ Chí Minh đã chạm mốc 87.000 đồng mỗi ký. Dưới góc nhìn chuyên gia nông nghiệp, diễn biến hiện tại cho thấy thị trường đang bước vào giai đoạn phục hồi nhẹ sau khi tạo nền giá ổn định. Lực cung trong dân không còn dồi dào, trong khi nhu cầu thu mua vẫn được duy trì, đã góp phần giữ vững mặt bằng giá. Việc giá bắt đầu nhích lên trong bối cảnh thị trường thế giới chưa mở cửa trở lại là tín hiệu đáng chú ý. Điều này cho thấy kỳ vọng tăng giá đang dần hình thành trong tâm lý người mua. Trong ngắn hạn, nếu thị trường quốc tế xác nhận xu hướng tăng khi bước vào phiên đầu tuần, khả năng cao giá cà phê trong nước sẽ tiếp tục được đẩy lên, thậm chí có thể tiến gần hơn đến các vùng giá cao hơn. Tuy nhiên, bà con cũng cần lưu ý rằng quá trình tăng giá thường diễn ra theo nhịp, xen kẽ các đợt điều chỉnh kỹ thuật nhằm ổn định mặt bằng giá. Nhìn chung, xu hướng thị trường hiện tại đang nghiêng về hướng tích cực, với nền giá được giữ vững và tín hiệu phục hồi đang dần rõ nét hơn. Trên đây là những phân tích và nhận định nhanh về thị trường cà phê sáng ngày 18 tháng 4. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua cà phê trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước tại một số khu vực trọng điểm các địa phương, để bà con mình tham khảo, đưa ra quyết định giá bán cho vườn cà phê của nhà mình nhé. Thị trường cà phê thế giới. Giá cà phê Robusta London kết thúc phiên cuối tuần quanh mức 3.388 đô la trên tấn. Thị trường hiện tại chưa có biến động mới, tạm thời đi ngang. Dự báo khi mở cửa phiên đầu tuần, giá có khả năng tăng trở lại. Thị trường cà phê trong nước. Giá cà phê nhân xô bắt đầu có tín hiệu tăng nhẹ trở lại trong buổi trưa. Xu hướng chung đang nhích lên sau giai đoạn ổn định cuối tuần. Giá cà phê nhân xô theo khu vực. Lâm Đồng, Lâm Hà 85.700 đồng trên ký. Bảo Lộc 85.000 đồng trên ký. Đức Trọng 85.700 đồng trên ký. Di Linh 85.500 đồng trên ký. Đắk Lắk, Cư Mờ Ga 86.500 đồng trên ký. Buôn Hồ 86.300 đồng trên ký. Ea Leo, Đông Năng 86.300 đồng trên ký. Cơ Rông Búc, Đông Bắc 86.300 đồng trên ký. Gia Lai, Pleiku 86.500 đồng trên ký. Iegrai 86.300 đồng trên ký. Chư Prong 86.300 đồng trên ký. Chư Sê 86.300 đồng trên ký. Con Tum 86.200 đồng trên ký. Đắk Nông, Gia Nghĩa 86.500 đồng trên ký. Đắk Miêu 86.300 đồng trên ký. Đắk Sông 86.300 đồng trên ký. Miền Đông Nam Bộ, Đồng Nai 86.600 đồng trên ký. Bình Dương 86.600 đồng trên ký. Bình Phước 86.600 đồng trên ký. Thành phố Hồ Chí Minh, một số kho, 87.000 đồng trên ký. Thị trường cà phê thế giới trong giai đoạn cuối tuần đang vận động theo trạng thái đi ngang. Chủ yếu do hoạt động giao dịch tạm lắng và thiếu vắng lực đẩy mới từ các sàn quốc tế. Ở trong nước, giá cà phê nhân xô đã bắt đầu xuất hiện tín hiệu phục hồi nhẹ, cho thấy lực mua đang dần quay trở lại sau nhịp ổn định trước đó. Mặt bằng giá nhìn chung vẫn được duy trì khá vững, với xu hướng nhích lên từng bước tại nhiều khu vực trọng điểm, phản ánh sự cân bằng tích cực giữa cung và cầu. Trong ngắn hạn, khi thị trường bước vào phiên giao dịch đầu tuần và các sàn quốc tế hoạt động trở lại,
khả năng cao xu hướng tăng sẽ được nối tiếp. Đặc biệt nếu lực mua tiếp tục được củng cố. Kênh Miệt Vườn Tây Nam sẽ tiếp tục đồng hành cùng bà con. Cập nhật nhanh chóng và sát thực tế nhất diễn biến giá nông sản mỗi ngày. Kính chúc quý bà con nhiều sức khỏe, sản xuất thuận lợi và bán được giá tốt. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong bản tin tiếp theo.